Hello, xin chào tất cả các bạn đã có trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và như vậy thì chúng ta đang bước vào những ngày cuối năm của năm 2019, chỉ còn vài ngày nữa thôi là chúng ta đã bước sang một năm mới rồi. Và trong video ngày hôm nay thì mình vừa dọn nhà và có kiếm được ít cái đồ có vẻ khá là ngon, và chúng ta cùng review xem là nhận được cái món gì nhá. Mà nó nặng kinh khủng này luôn các bạn, toàn là những cái đồ rất là độc và lạ luôn. Và hãy xem đó là những cái gì nha. Mấy cái ông nào mà yêu thích những cái bộ môn chế cháo hay vòng vạch, đặc biệt là yêu thích đồng nát như mình, thì cuối năm thì thường là có cơ hội xin được rất nhiều các món ngon hoặc mình có thể nhặt được. Rồi, đỡ phải mua nghe. Nhiều khi là mua nó còn rất là đắt, nhiều khi là không có mà. Rồi, đây mình có xin được một ít mấy cái món cũng chả biết là nó toàn đồ linh tinh. Làm video vui cho anh em xem nhặt được cái gì. Đầu tiên là mình có cái miếng này. Cái này bằng sắt hay sao không ạ? Cái này nó là một cái đai của một cái gì đấy, thực sự mình cũng không biết là cái đai của gì nghe bạn. Nhưng mà cái này mình có thể cắt ra chế được khá nhiều thứ như bản lề này, hoặc làm cái giá kẹp cho motor 775, cái này cũng rất là được các bạn. Cái này khoan thêm vài lỗ để làm cái trục đỡ của motor cũng rất là ngon luôn các bạn. Đó, quý nặng phết đấy. Cái này đó, có hai cái. Ôi, đó, có một cái nữa này. Cái này chính xác của nó là đai của cái gì ấy các bạn, không biết được. Người ta cho mình cũng không biết là cái gì luôn. Bằng sắt nhá. Đó, là có thể hàn hai cái nối này với nhau này đấy. Đó, có thể hàn lại thành một cái hộp luôn các anh ạ. Đó, mình có thể hàn lại thành một cái hộp nhá. Đó, hoặc là đấy mình có thể hàn thành kiểu gì ấy. Đây, nó là cái bộ này, nó có hai cái đai này, có sẵn hai cái lỗ này để làm giã trục của motor hoặc là động cơ các thứ, rất là tiện luôn. Nhiều khi anh em làm đồ chế kiếm những cái gá này rất là khó luôn anh ạ. Có như nhiều người họ vứt đi, không biết là cái tác dụng của nó cần làm gì. Rồi, mình có một cái túi này. Đây là túi gì? Túi ốc cũng rất là quý luôn anh em ạ. Ốc, đai này, vít các thứ. Nhiều khi là mua nó lẻ lẻ, có khi mình chỉ cần một con thôi mà ra mua mất mấy chục nghìn. Rồi, xem ốc chúng ta có ốc gì nha. Có hai gói ốc nha. Đây, có hai gói ốc. Ốc này thì có luôn một cái đai. Wow, ngon. Cái này để siết với các thứ gì cần phết đó các bạn. Đó, đây. Xin thì những con ốc này quý cực kỳ luôn này. Cái này là ốc 6 cạnh các bạn. Đây, nó có gen 6 cạnh. Đây. Cái này như là ốc mình đo xem nó khẩu nó bao nhiêu nhá. Đây, kiếm cái thước kẹp. Xem ốc này là bao nhiêu. Nhiều khi những cái ốc nhỏ nhỏ này kiếm khó phết đấy các bạn. Nó khoảng là 6 phân các bạn. 6 phân nha, 6mm ạ. Ốc 6. Úi giời ơi. Nó kèm luôn cho mình cả những cái đai này. Đó. Có cả những cái cỡ rất là to như này. Cái này phải lên cỡ 8 ấy. Mình xem cỡ bao nhiêu. Cỡ 8 ấy các bạn. Đây, nó có cả những cái cỡ này. Và kèm nó có cả những cái lông đen như này nha. Đó. Nhiều ốc lắm. Đây, có cả những cái đai như này. Ui dồi ôi. Đai này để nó chống giò này. Trong này có rất nhiều luôn anh em ạ. Cái này ốc mới tinh luôn này. Xin được những cái ốc này rất là sướng luôn. Có cái to cái dài này. Cái này thì rất là dài. Có cái nhỏ này. Đây, có cả ốc 6 các thứ, đai ốc 6 này. Ui dồi ôi. Nhiều khi cần cái này lắm các bạn, phải sang mua. Ông nào làm cơ khí hoặc là nghịch ngợp nhìn cái này rất là thích luôn. Cần cũng phải mua. Đấy, xin được nhá. Đó, đây toàn lông đen rồi. Ở đây còn gói nữa anh em. Từ đây mình có một gói nữa đây. Cái này nó còn thơm luôn, mùi dầu luôn. Úi xù ôi, ốc nó có thơm mùi dầu. Mùi như kiểu mùi trong cái nội thất ô tô anh ạ. Không phải ốc gì đâu nhá. Xin được cái này, nó phải mua. Gắn cái gì gắn, xem cái ốc này ốc gì. Đó.
Cái này toàn trục cũng to anh em ạ. Cái này dài lắm. Cái này nó khoảng là 55 ly, 55 phân anh em ạ. Đó, 57. Trục của nó là cỡ là ốc này là ốc 8. Ốc 8 nhá, trục là trục phi 8. Đầu cũng là 6 cạnh luôn này. Mùi còn thơm luôn. Có cái này rất là dài này, có cái rất là ngắn luôn. Đó, một số cái ốc trục này. Màu đen luôn ạ, nó dưới ta sơn luôn, chống xỉ rồi. Ốc này ngon. Đấy. Như vậy đầu tiên là chúng ta được một đống ốc này. Trong này vẫn còn. Rồi đây, mình có 2 cái miếng nhựa này. Cái này không biết là nó là nhựa hay là silicone anh em ạ. Rất là cứng luôn. Đấy, bắt vừa luôn cái ốc này. Cái này nhìn nó là gen luôn, cái chỗ này sao chưa? Đúng luôn anh em ạ. Đây, cái này nó là cùng bộ này luôn anh em này. Đây, cái gen, cái miếng này mình không biết là miếng nhựa hay miếng gì. Không biết nó phát quang, cái này nhìn nó dạ quang cái sao. Đây, rất là cứng luôn anh em ạ. Cứng như kiểu thạch ấy. Nó có gen sẵn 2 cái lỗ này. Và cỡ này thì mình test thử luôn là chính là cái ốc phi 8 này. Đây, mình có thể bắt luôn cái ốc này. Cái này mình cũng không biết là của bộ gì, anh em nào biết thì có thể để lại comment trong video nhá. Đây, cái này nó là luôn của cái trục này anh em này. Đó. Đấy, mình có thể bắt 2 cái này vào đây. Cái này không biết để làm gì. Người ta dọn xong người ta đó. Đây nó 2 có cái đai này. Mình không biết cái này là cái gì anh ạ. Không phải là nhựa không, nó là cứng luôn. Cái này nó dài đúng bằng cái này. Cái này thì rơi vào khoảng là 15 phân. 2 miếng sắt này. Một cái miếng này nó dày được khoảng là cái sắt này nó cũng dày 6 phân đấy anh ạ. 5.5 này này. Rất là to luôn. Đó là 2 miếng nhựa. Chưa hết, mình muốn xin được thêm đống nữa này. Đây, chúng ta còn một cái này nữa. Cái này không biết là cái gì nhỉ. Đây, ta xem nó cái gì. Đây là cái gì ý. Cái dao rạch. Nói chung là cuối năm các công ty họ dọn đồ điếc tan đồ vứt đi. Nhiều khi đồ vứt đi người ta là đồ rác, nhưng mình thì rất là quý luôn. Đây, cái này nó là đây. Cái này có cả tên tiếng luôn này. 2020 1 tháng 8 này này. Không biết là cái gì nhỉ. Đai. Ui, đai sắt dày như cái thỏi này. Ui, dày vãi. Chắc là nó cũng sẽ vừa với cái gen này. Chuẩn luôn anh em ạ. Mình không biết cái này nó ở cái mảng của máy gì ấy. Đây, nó có những cái miếng như này. Cái này không biết là gang hay là thép nhỉ. Rất cứng luôn này, dày lắm. Cái miếng này dày nhất này. Khoét sẵn cả lỗ. Rồi, ta mài hết các thứ rồi. Đấy, càng ngày càng mỏng đi này. Đó. Có cả đây này. Một set của nó là, đây là tiếng tàu thôi anh em ạ. C7659, không biết là cái gì luôn. Cái này cái chi tiết của cái gì ấy. Rồi. Và cái cuối cùng. Đây, cuối cùng mình có cái này. Không biết là cái gì luôn anh em ạ. Rồi. Cái này người ta dọn kho người ta cho, không biết là cái gì. Rạch cái xe như nào nhá. Này dán băng dính như này. Ôi trời ơi. Người ta dán cũng khá là cẩn thận luôn các bạn. Xem nó là cái gì. Khá là tò mò. Thấy bảo sắt thép thì không biết. Cứ thấy bảo sắt thép cho cái xin ngay không ạ. Về bán đồng nát được mà. Rồi thế nào. Cái này vào kỹ thế. Người ta còn cuốn băng dính kiểu vòng vòng đây. Đây, dán băng dính kiểu niêm phong. Đó, rồi, chúng ta ra rồi. Chúng ta xem cái gì nhá. Cái này là đồ gọi là phế thải thôi.
mà phế thải người khác mà biết đâu lại rất là quan trọng, như cái kiểu đèn pin đây các bạn. Ủa, nặng lắm. Đây nó có cái chuôi này, không biết là cái gì. Ủa, cái này là cái băng keo cách nhiệt này. Ủa, cái này là băng cách nhiệt nhá. Ủa, cái này là cái trục sắt gì anh ạ. Đây, trục người ta tiện sẵn rồi này. Đây. Nặng vãi chưởng ra. Cái này người ta có bọc trong này là cái túi dầu để nó chống gì. Đây anh em. Cái này không biết là cái gì luôn. Đây là một con ốc rất là to luôn. Họ tiện sẵn cả vát như này. Thực sự mình không biết là cái chi tiết máy của cái máy gì luôn anh em ạ. Anh em là làm về cơ khí hoặc là về thủy lực thì chắc là biết cái này. Có thể để lại phần comment bên dưới video nếu các bạn xem được video này. Còn thực sự mình đã không biết cái trục này là trục gì. Chỉ biết nó là bằng sắt rồi anh em ạ. Khá là to. Không biết sẽ làm gì với cái này đây. Xin về nhưng mà không, ốc thì mình có thể tận dụng được, nhưng mà cái trục này thì không biết để làm gì. Đó. Bằng sắt luôn anh em. Úi dồi ôi, cứng lắm. Bên nó tiện sẵn cả lỗ rồi này. Đó. Trên này thì cũng không có thông số gì luôn. Thôi cất vào. Đấy. Trong cái túi người ta bọc bằng túi dầu ấy để nó tránh nó kiểu như là nó dỉ ấy. Đây người ta bọc rất là kỹ. Mùi nó rất là ghê anh ạ. Mùi kiểu mùi dầu ấy. Khá là hắc. Đó. Bọc rất là kỹ, người ta bóng quấn cả cái này vào. Mặc dù đồ vứt đi thôi nhưng mà người ta bọc rất là cẩn thận luôn. Đấy, cái này túi nó túi này à? Ở trong cái túi này nữa này. Không biết là cái gì luôn. Cái đầu này như là cái đai. Mình nghĩ rằng nó là một cái chân đế của cái gì đấy. Rồi. Như vậy tổng kết lại nhá, xem được những cái gì này. Mình được một cái trục này. Rồi. Được một số cái miếng thép này. Không biết để chế cái gì luôn. Dày lắm anh em ạ. Cái này có khi để chế ê tô hay là chế, chắc là chỉ chế ê tô là vừa. Cắt đôi ra mình làm chế cái kẹp mạch hay là cái kẹp mũi khoan các thứ ấy. Đó. Rồi. Được mấy cái miếng nhựa này. Đó. Cái nhựa này không biết để làm gì luôn. Đó. Nó rất là cứng luôn. Đó. Từ hai cái nẹp này. Hai cái nẹp này ngon này. Cắt ra để chế làm cái kẹp motor 75 rất là tuyệt. Mình đang cần cái này. Rồi cái này. Và một đống các em ốc vít. Ngon. Nói chung là cuối năm thì xin được ít lọc về cũng là vui. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe, ủng hộ kênh. Và xin chúc tất cả các bạn một năm mới nhiều sức khỏe, may mắn và thành công.